Kính thưa các bậc trưởng thượng, các vị tiền bối, thưa cô bác, anh chị em, cùng mấy anh em chuyên môn rành rẽ về bóng đá tỉnh nhà. Chuỗi phim tư liệu Chảo lửa bất diệt mà quý vị đang xem đây, thiệt ra là những thước phim được nung nấu bấy lâu nay trong cái tâm can của một lão già 60 tuổi. Tôi đây đã sống, đã hít thở và gắn bó gần như trọn đời mình ngay bên hông cái chảo lửa này. Giờ đây, nhìn lại bằng đôi mắt đã mờ theo năm tháng, tôi thấy buồn và đau đáu lắm khi ngọn lửa cuồng nhiệt năm xưa dường như không còn cháy rực trong tim của hơn 20 vạn dân Cao Lãnh mình nữa. Cái mong mỏi gầy dựng lại ký ức này nó lớn lao thiệt, nhưng sức người có hạn, phương tiện với tư liệu cá nhân của tôi thì còn hẹp hòi quá. Nếu trong lúc biên tập có chỗ nào sơ sót, kính mong các bậc tiền bối và quý khán giả niệm tình tha thứ cho một đứa con của quê hương đang đau đáu nỗi lòng trước cảnh vật đổi sao dời. Lần trước, quý vị đã xem chương 1 Bình minh bên bờ Sa Giang, dơi hồi một, tiếng tơ lòng của chim đầu đàn mỏi cánh. Đó là những trang sử đầu tiên của bóng đá Đồng Tháp, là lời tâm huyết rút ruột rút gan của cụ Cao Hoài Cuối, người từng khiến cả Viễn Đông phải nể phục. Chúng ta đã thấy một niềm đam mê lớn lên từ những bãi bùn vùng biên thùy Hồng Ngự. Và rồi, giai đoạn rực rỡ đầy nước mắt của hội Sa Đéc Sport cũng khép lại theo dòng chảy lịch sử. Hôm nay, xin mời quý vị cùng đến với hồi 2, từ Đồng Tiến lưu danh đến Cửu Long dậy sóng, thế hệ đầu tiên của thập niên 70. Từ cái hồi danh tiếng của Sa Đéc Sport chìm vô dĩ vãng, suốt 20 năm trời, đất Đồng Tháp mình như ngủ quên trong im lặng. 20 năm không một tiếng vang. Người ta cứ tưởng lửa tắt thiệt rồi. Nhưng mà không, lửa hổng bao giờ tắt. Nó chỉ đương âm ỉ dưới lớp tro tàn đó thôi. Và rồi thời thế xoay chuyển, thập niên 70 tới, một thế hệ mới trỗi dậy từ chính mảnh đất sình lầy này. Chuyện nghe như đùa mà thiệt như đinh đóng cột. Có một đội bóng ở miền Tây mà hễ khán giả mua vé vô sân, nhìn danh sách mà không thấy 3 cái tên quen thuộc là họ đội trả vé, quay lưng đi về liền. Không phải tại trọng tài ép, cũng không phải tại sân bãi xấu, mà chỉ vì thiếu 3 chữ Bạch, Hảo, Chôm. 3 cái tên mà cầu tướng Sài Gòn nghe tới là phải rùng mình. 3 cái bóng mà sân cỏ nào cũng phải rung chuyển. Năm 1972, có người đàn ông tên Miễn Hòa đứng ra mở hầu bao. Ông hổng mua đất, hổng mua vàng. Ông mua một thứ mà người miền Tây hồi đó biểu là khùng. Ông đi mua ước mơ. Ông lập ra đội bóng Đồng Tiến. Ông rành quá mà, muốn làm nên chuyện là phải có người tài. Thế là Bạch, Hảo, Thẩm, 3 cái tên đã lừng lẫy khắp các sân cỏ, lục tục kéo về đầu quân. Theo sau họ là Huệ, Hồng, Phát Lớn, 3 của hậu vệ Đoàn Việt Cường sau này. Rồi tới Nở, Phúc, Chôm. Cái đội hình đó không phải xếp trên giấy cho vui, mà là ghép lại bằng máu lửa. Đá theo chiến thuật 4-2-4. Bạch với Hảo đá trung phong. Mà trung phong này lạ lắm, không có đứng chờ bóng đâu nghe, mà là kiểu lùi về tiếp tiền vệ, rồi bất thình lình bật lên mở cánh nhanh như chim ưng. Đặc biệt nhất là cái rơ 1-2 giữa Bạch với Hảo, hồi đó là số 1, khiến hàng phòng ngự đối phương cứ gọi là quay như chong chóng. Danh thủ Trần Văn Bạch nhớ lại hồi đó, nói chung là đội bóng nào nó cũng có cặp bài trùng hết. Thì Bạch, Hảo, Chôm, Phúc đó. Hảo đá trung phong với anh, hồi đó đá 4-2-4, nhưng mà anh với Hảo ăn rơ lắm. Có khi phải lùi về đá tiền vệ tiếp anh em, rồi lúc tấn công thì dạt biên. Cái rơ 1-2 của Bạch với Hảo hồi đó thiệt sự là số 1. Và rồi Đồng Tiến ra trận.
Sài Gòn, cái nơi mà bao nhiêu đội bóng đại gia tung hoành, lần đầu tiên phải ngước nhìn một đội bóng tới từ vùng sinh lầy miền Tây. Sân nào có đồng tiếng là sân đó chật cứng. Người ta tới không phải vì tò mò, mà là để coi coi mấy cha nội nhà quê này đá đấm kiểu gì mà hay dữ thần vậy. Nguyễn Văn Hảo, ngôi sao sáng nhất lúc bấy giờ, hễ chạm bóng là khán đài muốn nổ tung. Cùng với Bạch, Chôm, Phúc, Thẩm, họ không chỉ thắng mà là thắng đẹp, thắng bằng kỹ thuật, bằng tim gan của mình. Năm 1972, trận chung kết khu vực 7, tiếng còi mãn cuộc vang lên, đồng tiếng vô địch. Nhưng quý vị biết không, quan trọng hơn cái cúp vàng đó chính là niềm tự hào của cả một vùng đất. Người dân Đồng Tháp mình, những người hồi đó hay bị coi là dân sông nước nghèo khó, lần đầu tiên được ngẩng cao đầu mà dõng dạc nói: của tôi đây. Còn tình cảm của khán giả hả? Nó cuồng nhiệt tới mức nếu thiếu Bạch, Hảo, Chôm là họ không chịu xem. Không phải họ kiêu ngạo đâu, mà tại họ biết không có ba người đó thì trận đấu coi như mất đi cái hồn cốt rồi. Thời gian thì không chờ đợi ai. Bộ ba Bạch, Hảo, Chôm rồi cũng tới ngày treo giày. Đội Đồng Tiến cũng tan rã theo dẫn nước nổi trôi. Nhưng có một thứ không bao giờ phai lạc, đó là ký ức. Danh thủ Trần Văn Bạch đã 73 tuổi. Ông vẫn còn khỏe mạnh lắm. Sau thời gian định cư ở Mỹ, ông chọn trở về quê nhà. Không phải để tìm vinh quang cũ, mà là để hội ngộ, để ôm vai những người đồng đội năm xưa, để nhìn lại cái sân cỏ mà một thời họ đã cháy hết mình. Khi ông ngồi xuống kể chuyện cũ, ánh mắt ông vẫn sáng rực như cái thời trai trẻ. Giọng ông vẫn run run khi nhắc lại cái rơ 1-2 với anh Hảo. Bởi vì đó đâu chỉ là kỹ thuật, đó là tình anh em, là sự thấu hiểu nhau mà không cần nói bằng lời. Thế hệ Bạch, Hảo, Chôm đã chứng minh một điều: người Đồng Tháp mình không cần sinh ra ở thành phố lớn, cũng không cần điều kiện sang trọng gì. Chỉ cần có cái tâm, có trái tim yêu bóng đá là đủ để làm nên kỳ tích. Ngọn lửa họ đốt lên năm 1972 sẽ được những thế hệ sau nhen nhóm lại rồi bùng cháy trong những năm tháng tiếp theo. Nhưng câu chuyện không dừng lại ở đây. Sau thế hệ Bạch, Hảo, Chôm, ai sẽ là người kế thừa ngọn đuốc đó? Khi Cao Lánh trở thành thủ phủ mới, liệu cái chảo lửa này có thực sự bùng nổ? Và cái hình ảnh những chiếc xuồng ba lá chở gạo đi đậu vé xem bóng đá, họ sẽ xuất hiện ra sao? Muốn biết chuyện sau này thế nào? Xin mời quý vị xem hồi sau sẽ rõ.